Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, khi đến thăm nước Nga, bất cứ du khách nào cũng ghé thăm quảng trường đỏ, nơi có điện Kremlin và ngôi mộ người chiến sĩ vô danh. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu xem tại sao lại có ngôi mộ ở đây. Cách đây 56 năm, ngày 3 tháng 12 năm 1966, hài cốt người chiến sĩ vô danh trong chiến tranh Vệ quốc năm 1941 đã được đưa từ Zelenograd, ngoại ô Moscow, về an táng tại vườn Alexander-Zov, Moscow. Sau đó, tháng 12 năm 1997, giới lãnh đạo Nga đã quyết định thành lập đội danh dự túc trực, vọng gác số 1, cạnh ngọn lửa vĩnh cửu trên mộ người chiến sĩ vô danh. Như đã biết, đây là một địa điểm linh thiêng đối với người Nga. Vì vậy chúng tôi muốn chuyển tới các bạn một số thông tin cảm động về ngôi mộ này. Ý tưởng của Bí thư Thành ủy Moscow là Nikolai Egozichov, ý tưởng về xây ngôi mộ người chiến sĩ vô danh, lần đầu tiên xuất hiện tại Pháp. Sau khi chiến tranh thế giới lần thứ nhất kết thúc, người Pháp quyết định bằng một hình thức nào đó, tưởng niệm những anh hùng đã hy sinh vì nước Pháp. Còn tại Liên Xô, ý tưởng tương tự đã xuất hiện sau 20 năm, khi chiến tranh vệ quốc kết thúc, khi mà ngày 9 tháng 5, ngày chiến thắng, được công bố là ngày nghỉ và các nghi thức quốc gia trọng thể được kỷ niệm, và ngày này được tổ chức thường xuyên. Tháng 12 năm 1966, Moscow chuẩn bị kỷ niệm 20 năm trận chiến dưới chân tường Moscow. Tháng 12 năm 1941, Bí thư thứ nhất Thành ủy Moscow là Nikolai Egozichov có ý tưởng xây dựng tượng đài của một người lính bình thường đã hy sinh trong trận đánh bảo vệ Moscow. Sau đó, người đứng đầu thủ đô đi đến kết luận rằng tượng đài đó không phải chỉ để tưởng nhớ những người anh hùng hy sinh tại Moscow, mà để tưởng niệm tất cả những người lính đã hy sinh trong chiến tranh vệ quốc. Chính lúc đó, Egozichov chợt nhớ tới ngôi mộ người lính vô danh tại Paris, Pháp. Trong khi ông đang suy nghĩ về khả năng xây dựng một khu tưởng niệm tương tự tại Moscow, thì Thủ tướng Liên Xô lúc đó là Alexei Kosygin cũng đã tìm gặp ông. Hóa ra Kosygin cũng đang ấp ủ một ý tưởng tương tự. Kosygin đã hỏi Egozichov rằng tại sao tại Ba Lan có những khu tượng đài như thế, còn ở Liên Xô thì không. Được sự ủng hộ của Kosygin, Egozichov đã đặt vấn đề với các chuyên gia kiến trúc để thiết kế phác thảo tượng đài. Nhưng người quyết định cuối cùng phải là người đứng đầu đất nước, lúc đó là Leonid Brezhnev. Tuy nhiên, Brezhnev không thích dự án này, bởi ông cho rằng vườn Alexander-Zov không thích hợp cho khu tưởng niệm như vậy và đề nghị tìm vị trí khác. Vấn đề nằm ở chỗ, nơi hiện nay đặt ngọn lửa vĩnh cửu thì trước đó đã từng có một tấm bia chuẩn bị kỷ niệm 300 năm ngôi nhà Romanov, và như vậy, nếu xây dựng tượng đài tưởng niệm các chiến sĩ vô danh, cần phải di rời tấm bia này đi nơi khác. Egozichov là một con người cương quyết, ông tự mình ra lệnh di rời tấm bia. Sau đó, khi biết rằng Brezhnev chưa có quyết định cuối cùng về ngôi mộ người chiến sĩ vô danh, Egozichov đã làm theo cách riêng của mình. Trước hội nghị trọng thể ngày 6 tháng 11 năm 1966, kỷ niệm cách mạng tháng 10 Nga, ông đã cho trưng bày các phác thảo và mô hình tượng đài người chiến sĩ vô danh trong phòng nghỉ của các ủy viên Bộ Chính trị. Khi mà tất cả các ủy viên Bộ Chính trị đều đã biết và ủng hộ ý tưởng của Egozichov, thì Egozichov đã đặt Brezhnev vào tình thế không thể không đồng ý. Cuối cùng, dự án về ngôi mộ người chiến sĩ vô danh Moscow đã được thông qua. Người anh hùng được tìm thấy ở Zelenograd, nhưng còn lại một vấn đề quan trọng bậc nhất, đó là tìm ở đâu hài cốt của người chiến sĩ sẽ vĩnh viễn trở thành người chiến sĩ vô danh. Có lẽ thần linh đã giúp cho Egozichov. Đúng vào thời điểm đó, tại một công trình xây dựng ở Zelenograd, ngoại ô thủ đô Moscow, các công nhân xây dựng đã phát hiện một ngôi mộ tập thể các chiến sĩ hy sinh trong các trận đánh ở ngoại ô Moscow. Những yêu cầu đặt ra rất khắt khe để loại trừ bất kỳ trường hợp ngẫu nhiên nào. Ngôi mộ được chọn để lấy hài cốt phải khu vực mà quân Đức chưa từng có mặt, để đảm bảo chắc chắn rằng người lính đó không hy sinh khi đã bị bắt làm tù binh. Trên một trong số những bộ hài cốt trong ngôi mộ tập thể phải có bộ quân phục của người lính thường gần như còn nguyên vẹn. Người chiến sĩ vô danh đó phải là người lính thường, chứ không phải sĩ quan. Còn một chi tiết tế nhị nữa, đó là người chiến sĩ đó dứt khoát không phải là kẻ đào ngũ hoặc là người vi phạm kỷ luật quân đội và không bị xử bắn vì bất kỳ tội lỗi nào đó. Luật trong Hồng quân Liên Xô thời kỳ trong chiến tranh, trước khi bị xử bắn, kẻ bị kết án bao giờ cũng bị tháo dây thắt lưng bộ đội. Nhưng may thay, trên hài cốt người lính trong ngôi mộ ở Zelenograd này, dây thắt lưng vẫn còn nguyên vẹn. Ở người lính được chọn đó,
cũng phải không có bất kỳ một giấy tờ tùy thân nào và không có bất cứ dấu hiệu gì để có thể xác nhận được nhân thân, người lính ấy hy sinh như một anh hùng không tên. Từ giờ phút này, người chiến sĩ đó đã là người chiến sĩ vô danh của cả đất nước Liên Xô. Vào 14 giờ 30 phút ngày 2 tháng 12 năm 1966, hài cốt của người lính được đưa vào quan tài và được các đội quân danh dự thay nhau túc trực mỗi ca 2 giờ. Ngày 3 tháng 12 năm 1966 vào lúc 11 giờ 45 phút, quan tài được đưa bằng xe kéo pháo và sau đó đoàn xe tiến về thủ đô Moscow. Nhiều nghìn người dân Moscow đã đứng dọc hai bên các con phố mà đoàn xe đi qua để tiến đưa người chiến sĩ vô danh về nơi an nghỉ cuối cùng. Trên quảng trường Magnetsky, một cuộc truy điệu trọng thể đã được tổ chức. Sau đó các nhà lãnh đạo Liên Xô và nguyên soái Rokossovsky, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Liên Xô, đã cùng khiêng linh cữu người chiến sĩ vô danh đến nơi an táng. Hàng loạt đạn đại bác đã đưa người chiến sĩ vô danh về nơi an nghỉ cuối cùng tại vườn Alexanderov. Một người thay mặt tất cả, cụm quần thể kiến trúc ngôi mộ người chiến sĩ vô danh được các kiến trúc sư Dmitry Zibukdin, Vladimir Klimov, Iu Zizabaev và nhà tạc tượng Nikolai Tomsky phác thảo và xây dựng, được chính thức khánh thành vào ngày 8 tháng 5 năm 1967. Tác giả của dòng chữ nổi tiếng trên ngôi mộ tên của anh không ai biết, nhưng chiến công của anh bất tử, chúng tôi tạm dịch như vậy, các bạn có thể góp ý, cho chính xác và sát nghĩa hơn, là của nhà thơ Sergei Mikhalkov. Vào ngày khánh thành khu tượng đài tưởng niệm, xe bọc thép chở quân đã đưa ngọn đuốc được thắp lửa từ cụm tượng đài trên cánh đồng Mark tại Leningrad, nay là Saint Petersburg, về Moscow. Ngọn đuốc được anh hùng Liên Xô, phi công Alexei Mazeyev tiếp nhận, sau đó chuyển cho người đứng đầu Liên Xô là Leonid Brezhnev. Tổng bí thư Đảng Cộng sản Liên Xô Brezhnev cũng từng là một chiến binh chiến tranh vệ quốc, đã thắp ngọn lửa vĩnh cửu trên mộ người chiến sĩ vô danh. Sau khi Liên Xô sụp đổ, ngày 12 tháng 12 năm 1997, Tổng thống Nga Yeltsin đã ra sắc lệnh đặt vọng gác danh dự số 1 bên cạnh mộ người chiến sĩ vô danh. Ngọn lửa vĩnh cửu trên mộ người chiến sĩ vô danh chỉ tắt duy nhất có một lần, vào năm 2009, khi tiến hành tu sửa khu tưởng niệm này. Trong thời gian đó, ngọn lửa vĩnh cửu được chuyển đến Bảo tàng Chiến tranh vệ quốc trên đồi Poklonnaya. Ngày 23 tháng 2 năm 2010, sau khi cụm công trình được tu bổ xong, ngọn lửa vĩnh cửu lại được đưa về đúng vị trí của mình. Người chiến sĩ vô danh đó sẽ không bao giờ có tên vào họ. Đối với tất cả những người có người thân hy sinh trên các mặt trận trong chiến tranh vệ quốc, đối với tất cả những người không thể biết được cha, anh, ông của họ đã ngã xuống ở nơi nào, người lính vô danh mãi mãi chính người thân yêu nhất, người đã hy sinh cuộc đời mình vì các thế hệ tương lai, vì Tổ quốc mình. Các bạn thân mến, thời gian sẽ trôi qua, lịch sử sẽ có nhiều thay đổi, nhưng lịch sử sẽ vẫn luôn ghi tên anh. Người dân Nga sẽ mãi tưởng nhớ các anh, những người đã hy sinh để bảo vệ cho hạnh phúc của người dân trên đất nước này. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.